Hello, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel Lộ Béo Studio. Màu marker gốc cồn hay còn gọi là màu dạ là một loại màu khá hot tại Việt Nam khoảng 5 đến 6 năm đổ lại đây. Đây là một loại màu sinh sau đẻ muộn nên khá ít tư liệu tự học. Do đó hôm nay Lộ đã quyết định làm một video tổng hợp một số kinh nghiệm mà Lộ ngâm cứu được trong quá trình sử dụng màu dạ để chia sẻ với mọi người, đặc biệt là những bạn mới nhập môn. Toàn bộ nội dung trong video này đều là kinh nghiệm cá nhân của Lỗ, nên nếu các bạn có thêm tips thì hãy bổ sung cùng Lỗ nhé. Hy vọng là nội dung trong video này có ích với cả nhà. Và không để mọi người đợi lâu nữa, chúng ta cùng bắt đầu tìm hiểu 5 bước sử dụng màu dạ từ cơ bản đến nâng cao cùng Lỗ nhé. Đầu tiên, Lỗ sẽ hướng dẫn bạn tô màu đơn cơ bản. Trước khi đi vào chi tiết thì Lỗ sẽ giới thiệu qua một chút về thiết kế cơ bản của các dòng màu dạ gốc cồn nhé. Trên tay mình đang là hai dòng marker rất là phổ biến, đó chính là Touchlist 6 và Touch Top Head. Marker gốc cồn thường có thiết kế hai đầu, một đầu nhỏ tròn dạng cứng hoặc đầu lông mềm. Các dòng có đầu brush sẽ đắt hơn, đầu còn lại là đầu vuông. Khi tô một mảng màu đơn cơ bản, mọi người có thể sử dụng cả đầu vuông hay nhỏ đều được nhé. Đầu nhỏ thường sử dụng để tô các mảng nhỏ nhiều đường cong, còn đầu vuông thường dùng để tô các mảng lớn hơn hoặc các mảng vuông, cứng. Để tô một mảng màu đều, mọi người cần cầm chắc bút như Lỗ nhé. Mình sẽ hướng dẫn mọi người sử dụng đầu tròn trước. Cách thứ nhất để tô một mảng màu đơn bằng đầu tròn là đưa bút lên xuống đều tay để các nét màu tự hòa với nhau. Để màu đều và mịn hơn, mọi người có thể phủ liền thêm một lớp màu nữa. Mình thấy các bạn mới tập vẽ màu dạ thường gặp tình trạng bối rối và hay tô kiểu vạt từng mảng màu hoặc là tô kiểu sợ hỏng giấy nên là màu da không được đều. Cách tô từng vạt màu một thì chỉ phù hợp để tạo hiệu ứng cho tranh hoặc tả một chất liệu nào đó nâng cao hơn thôi. Nhược điểm của cách tô này là đầu bút thường nhấn và tiếp xúc với bề mặt giấy lâu hơn ở các điểm đưa lên hoặc là đưa xuống, nên là viền của mảng màu có vẻ đậm hơn so với ở giữa. Ưu điểm của cách tô này là có thể giúp các bạn mới tập kiểm soát màu và luyện cách đi màu đều tay hơn để có thể áp dụng các kỹ thuật tiếp theo. Cách đi màu thứ hai là xoay tròn. Chúng ta có thể dùng đầu bút xoay tròn đều để tô một mảng màu. Cách tô thì sẽ lâu hơn so với cách đầu tiên một chút. Tuy nhiên với cách tô này, lực ấn bút đều nên mảng màu sẽ mịn và đồng màu hơn. Cách tô thứ ba là freestyle. Mình hay gọi cách tô này là tô kiểu gì cũng được, miễn là cầm chắc bút và đi đều tay để màu được mịn nhất có thể. Thường thì cách này mình sẽ tô ứng dụng cả hai cách tô lên xuống và xoay tròn, thỉnh thoảng là đường xiên, đường chéo và zigzag nữa. Tiếp đến là đầu vuông của marker. Các bạn cầm bút sao cho ngòi nghiêng như Lỗ đang cầm, rồi đi màu mạnh dứt khoát để mực ra đều và đúng form bút. Sau đó thì mình sẽ phủ thêm một lớp nữa cho màu mịn hơn. Ngoài cách sử dụng thông thường, chúng ta có thể cầm bút giống Lỗ đang cầm để đi những nét vuông mảnh hơn nhé. Thường thì mình khá ít sử dụng cách tô này vì đầu bút to che mất tầm nhìn cũng như là khó kiểm soát hơn cách tô thông thường. Nên là với các nét mảnh thì mình dùng đầu tròn cho an toàn. Cách này mình chỉ giới thiệu để mọi người tham khảo thêm thôi. Cũng như đầu tròn thì với đầu vuông freestyle vẫn là cách sử dụng yêu thích của mình. Mọi người cũng lưu ý lựa chọn các loại giấy phù hợp với màu dạ để tránh màu thấm và loang quá nhanh không kiểm soát được. Ở video này mình đang sử dụng giấy Nabi Marker Pad. Khi nào có dịp thì Lỗ sẽ tổng hợp một số loại giấy có thể vẽ màu dạ cũng như là ngon bổ rẻ như bạn Nabi Marker Pad này sau nhé. Cũng giống như màu nước thì màu dạ chúng ta cũng có hai kỹ thuật, đó chính là wet on wet và wet on dry. Đây là hai kỹ thuật rất cơ bản và quan trọng để có thể áp dụng vào các kỹ thuật nâng cao hơn, nên mọi người có thể lấy giấy bút ra thực hành với Lỗ luôn nhé. Wet on wet ở màu dạ là việc chúng ta đè lớp luôn khi lớp màu thứ nhất chưa khô. Lúc này bề mặt giấy vẫn còn ẩm cồn của lớp màu thứ nhất nên sẽ giúp hỗ trợ hòa màu nếu chúng ta nhanh tay tô thêm một lớp nữa. Thường thì ở màu đơn chúng ta vẫn có thể đè lớp để tạo ra một tông màu đậm hơn để tạo khối. Tuy nhiên mỗi màu sẽ có một giới hạn khác nhau về độ đậm. Thường thì sau 4 đến 5 lớp màu chúng ta sẽ được tông màu đậm nhất mà một cây marker có thể tô rồi. Nếu chúng ta tô thêm nhiều lớp nữa thì sẽ không tăng độ đậm của màu mà sẽ làm màu loang mạnh hơn hoặc là thấm sang mặt thứ hai. Ở đây Lỗ đang dùng với một màu thôi nên là việc tạo sự chuyển màu mềm mại khá là đơn giản. Tuy nhiên khi kết hợp hai màu lại với nhau, mọi người nên test ra nháp trước để xem là mực hai màu có hợp với nhau không. Nếu không sẽ khá là thảm họa đấy nhá. Xíu nữa thì mình sẽ hướng dẫn mọi người cách hòa màu chi tiết hơn nhé. Wet on dry ở màu dạ là việc chúng ta tô một lớp màu nền, sau đó chờ khô rồi mới bắt đầu đè thêm lớp màu thứ hai. Khi áp dụng kỹ thuật này sẽ ra các mảng bóng tương phản mạnh, cứng hơn so với wet on wet. Mình thường dùng kỹ thuật này để đổ các bóng mạnh trong tranh. Sau khi nắm được cách sử dụng bút cơ bản rồi, vậy thì làm thế nào để hòa màu? Chúng ta hãy sang phần hòa màu cùng tông trước nhé. Lỗ thường dùng 3 cách để hòa màu. Cách 1 là tô từ màu đậm đến màu nhạt. Chúng ta sẽ sử dụng kỹ thuật wet on wet khi hòa màu nha. Công thức sẽ là chọn 3 màu đậm, trung gian và nhạt của một tông màu trong bảng màu để hòa với nhau.
Sau khi tô màu đậm nhất, chúng ta sẽ lấy màu trung gian tô đè lên màu đậm nhất để hai màu hòa với nhau. Sau đó tiếp tục lấy màu nhạt nhất tô đè lên màu trung gian. Với một số màu chúng ta có thể dùng màu sáng để tô đè lên cả dải màu đậm nhất. Tiếp đến là cách hòa màu bằng cách tô từ tông màu nhạt đến tông màu đậm. Mình sẽ sử dụng các mã màu tương ứng với bên trên để mọi người so sánh dễ hơn nhé. Ở đây chúng ta lại chia nhỏ thành hai cách tô. Các bạn có thể thấy với tông màu đỏ mình tô một dải dài màu nhạt trước rồi bắt đầu hòa màu. Cách thứ hai là từng màu một hòa với nhau, sau đó mới sử dụng màu nhạt hoặc là màu trung gian để hòa màu lại. Cả hai cách đều cho ra kết quả hòa màu khá là ổn và có phần mịn hơn cách tô từ màu đậm đến màu nhạt. Tuy nhiên, để màu hòa với nhau mịn thì chúng ta phải đắp nhiều lớp hơn, do đó màu bị thấm và loang mạnh ra xung quanh nhiều hơn. Việc này có thể ảnh hưởng khá đến bức tranh của chúng ta. Để khắc phục thì chúng ta hãy sang cách hòa màu thứ ba là tô từ màu trung gian trước nhé. Mình sẽ tô màu trung gian trước, sau đó mới tô thêm tông đậm và nhạt. Với cách này thì chúng ta có thể hòa các màu với nhau với số lớp vừa phải. Có một tips nho nhỏ khi hòa màu với đầu vuông của bút marker mình hay sử dụng, đó chính là ấn mạnh bút ở điểm bắt đầu và nhẹ dần ở điểm kết thúc. Do đó sẽ tạo được một dải màu đơn từ đậm đến nhạt. Màu nhạt hơn sẽ giúp các điểm chuyển màu được đều và mịn hơn. Về cơ bản thì khi vẽ tranh, Lộ sẽ áp dụng linh hoạt cả ba cách hòa màu này tùy từng trường hợp. Vấn đề này thì khá là khó để giải thích toàn bộ trong một video cụ thể, nên ở video màu dạ sau, nếu gặp trường hợp nào thì mình sẽ giải thích cho các bạn nhé. Do đó mọi người đừng quên follow YouTube Lộ Béo Studio để không bỏ lỡ các tip hay ho nha. Cao thủ không bằng tranh thủ mọi người ạ. Phần này có lẽ là phần khó nhằn nhất khi sử dụng màu dạ mà nhiều bạn gặp phải, đó chính là hòa màu khác tông. Màu tương đồng là những màu đứng cạnh nhau trên bảng màu. Ví dụ như là chuyển từ cam sang vàng chắc chắn là cam vàng rồi. Để hòa màu khác tông thì mình thường tô từ màu trung gian trước, sau đó sử dụng linh hoạt 3 màu đè lên nhau 2 đến 3 lớp đến khi màu hòa với nhau đều và mịn. Mọi người có thể sử dụng cách tô từ màu đậm trước hay là tô bằng màu trung gian trước đều được. Ây da, tông tím chuyển hồng cam này của mình đè hơi nhiều lớp một xíu rồi. Vấn đề mấu chốt ở hòa màu khác tông chính là lựa chọn màu trung gian có màu gốc hòa được cả hai màu còn lại với nhau. Nếu không màu sẽ hòa với nhau khá là nham nhở và nổi hạt. Do đó chúng ta nên test thử ra nháp trước khi tô vào tranh nhé. Ở kỹ thuật này mình đang sử dụng màu touch list 6. Lộ đã nốt lại một số mã màu có thể chuyển màu tương đối tốt ở dưới mỗi dải màu. Cả bảng này là công thức sau 7749 tờ nháp của Lộ, hy vọng là có ích với mọi người. Hòa màu tương phản ở màu dạ là một ứng dụng nâng cao, cần áp dụng cả kỹ thuật dò màu lẫn kiểm soát lực ấn của tay và đường đi của ngòi bút. Chúng ta có thể chuyển màu bằng một tông màu trung gian của hai tông màu tương phản như xanh dương với đỏ là tím, hoặc là chuyển tông tương phản bằng một tông màu nhạt. Thỉnh thoảng thì cũng có những tông tương phản có gốc màu bằng một cách thần kỳ nào đó mà Lộ chưa giải thích được, có thể dễ dàng hòa màu vào với nhau, như là mã 83 và 211 này. Mã 24 thì mình cho thêm vào cho vui thôi mọi người ạ. Lộ đã quyết định là hy sinh thân mình để thử hòa 3 màu không thể khó nhằn hơn này thử xem sao. Mình sẽ để màu tím là màu trung gian. Sau khi trồng khá lớp không từ bỏ, mặc dù là không được mịn cho lắm, nhưng màu cũng chuyển màu được tương đối rồi. Bộ cuối cùng là 12, 18, 172. Sau khi dùng màu nhạt hơn, di đi di lại thì màu cũng hòa được với nhau một chút, nhưng hậu quả là bị thấm và loang khá là nhiều. Cũng như các bộ màu khác thì màu dạ cũng có màu trắng. Điều khác biệt duy nhất là màu tô ra sẽ trong suốt chứ không phải là màu có độ che phủ như màu nước hay là màu chì. Khi lên màu thì giấy sẽ sẫm màu đi một chút, giống như bị ẩm do cồn, sau đó thì sẽ khô đi và có sậm màu hơn so với mảng giấy khác một chút. Tuy nhiên nếu không nhìn kỹ thì cũng khó nhận ra đấy. Cây blender sẽ phát huy hiệu quả tốt nhất khi kết hợp với các tông màu nhạt, còn khi sử dụng với màu đậm thì sẽ giống như mình đang tô. Thường thì mọi người hay dùng cây số 0 để tô da của nhân vật hoạt hình, hoặc là muốn chuyển một dải màu nhạt hơn vì cây này không có khả năng hỗ trợ hòa màu cho các tông màu đậm. Chúng ta có thể tận dụng hiệu ứng khi mà cây số 0 kết hợp với các tông màu đậm để tạo hiệu ứng lên các mảng màu đã tô. Do để sử dụng tối ưu hiệu quả của cây số 0 này khá là nâng cao nên Lộ mới quyết định là xếp bước này ở vị trí số 4. Kỹ thuật cuối cùng là sử dụng màu dạ với màu chì. Với kỹ thuật này mình sẽ minh họa luôn lên bức tranh dâu tây này để mọi người dễ hiểu nhé. Mình sẽ sử dụng màu chì vàng nhạt tô trước các chấm trên vỏ dâu tây do đặc tính của màu dạ khó bám trên màu chì. Do đó nếu mình tô một lớp màu dạ lên thì các vết chì sẽ vẫn nổi lên và hòa một xíu với tông màu dạ. Một xíu nữa thôi, sau khi mà mình tô xong nửa quả dâu này mọi người sẽ thấy rõ hơn về đặc tính này nhé. Ngược lại thì màu chì lại có thể bám màu dễ dàng trên bề mặt đã tô của màu dạ. Nên để tiết kiệm màu cũng như thời gian tô bằng màu chì, chúng ta có thể tô nền cho tranh bằng màu dạ và lên chi tiết làm mịn bằng màu chì.
Do đó thì lớp nền của tranh không cần quá mịn, tuy nhiên vẫn phải đảm bảo về tông màu và độ chuyển màu giữa các tông. Mọi người có thể thấy là các hạt dâu tây nổi lên khá là rõ ràng, giúp quá trình tỉa hạt được dễ dàng hơn. Tranh này thì mình base lớp nền bằng màu Touch Top Het. Đây là một dòng màu dạ của hãng Superior với thiết kế đẹp, chỉn chu hơn so với Touch Lid 6. Đầu bút mặc dù là ngoại hình giống nhau nhưng khi sử dụng sẽ êm và hòa màu mịn hơn Touch Lid 6 một chút. Tuy nhiên thì mình thấy mực của Touch Top Het khá là đậm nên sẽ khó phối màu hơn so với Touch Lid 6. Bảng màu của bộ này sẽ phù hợp với những bạn đã dùng marker chắc tay rồi hơn là các bạn mới tập vẽ. Mặc dù vậy thì mọi người vẫn có thể mix thêm set pastel tông màu nhạt của Touch Lid 6 với Touch Top Het nếu muốn trải nghiệm một dòng màu dạ êm hơn. Mình sẽ sử dụng màu chì Macquarie Noir mà hôm trước mình mới unbox trên channel và kết hợp với một tông vàng nhạt của Prismacolor để đẩy chi tiết cho tranh. Thường thì những tông nhạt của màu chì hạng họa sĩ có độ che phủ khi mà lên màu tốt hơn so với các dòng hạng học sinh sinh viên do nhiều dầu hơn. Màu dạ có ngòi to nên thường gặp khó khăn trong việc đi chi tiết, việc phải test nhiều tông màu trước khi phối màu, hòa màu cũng mất tương đối thời gian. Màu chì có ngòi nhỏ nên là sẽ khá tốn công tốn sức để có thể đánh bóng một mảng to đều và mịn. Bằng cách kết hợp giữa màu dạ và màu chì, chúng ta có thể tận dụng được toàn bộ ưu điểm của hai loại màu. Màu dạ sẽ lên tốt nhất khi tô mảng to, không cần sự chuyển màu quá nhiều. Còn màu chì sẽ giúp lớp nền màu dạ chi tiết và chuyển màu mịn màng hơn. Vấn đề quan trọng nhất khi sử dụng kỹ thuật này là việc chọn tông màu nền sao cho phù hợp với bức tranh. Remember to wash your hands. Remember to wash with soap. Remember to wash with soap. When you wash your hands after blowing your nose, remember to wash with soap. And count to 20 at least. Count to 20 at least. Cover your cough and then wash your hands. And always count to 20 at least. Bây giờ mình sẽ tô bóng trắng trong một quả dâu rưỡi này để tăng sự tương phản và chân thực cho tranh. Mới đầu mình sử dụng bút trắng Gary Roll nhưng mà nét bút hơi to và không kiểm soát được độ đậm nhạt của màu nên mình đã quyết định là dùng lọ mực trắng trong set bút sắt Cupio và cọ lộ béo Moon để nhấn tiếp. Và trên đây là 5 bước tự học tô màu dạ từ cơ bản đến nâng cao mà Lộ muốn chia sẻ với mọi người. Lộ rất là hy vọng sau video này sẽ phần nào giúp các bạn sử dụng màu dạ tốt hơn. Nếu mọi người thấy video này có ích thì hãy comment, like, share video và subscribe channel để tiếp thêm động lực cho team Lộ Béo nhé. Mọi sản phẩm trong video các bạn có thể tìm mua tại đường link phía dưới phần mô tả của video hoặc fanpage Facebook Họ Cụ Lộ Store để ủng hộ chúng mình. Video hôm nay đã siêu dài rồi nên là mình sẽ kết thúc video tại đây. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào thứ Bảy tuần sau nhé. Bye bye!